Rồi xin chào các bạn. Thì sau khi đây là chiếc xe mà mình đã làm xong tút tác từ trong ra ngoài đề máy, nhìn thấy nó lung linh huyền ảo chưa? Đây là một chiếc xe rất là tan tạ đó, đề lên. Thật ra xe này là chả vì zin thôi chứ không có gì đặc biệt đâu, nên các bạn có thể nghe tiếng máy nó rất là êm. Tuổi đời của nó thì không cao nhưng mà sự tàn tạ của nó trước khi vô rất là cao. Còn bây giờ là nó bây giờ rồ ra lên nha. Rồi xong, tắt máy. Rồi đó, rồi xong, như vậy là hết clip. Cảm ơn các bạn rất nhiều, nhớ bấm like, share, subscribe ủng hộ kênh mình nha. Cũng như bạn nào thích thì cứ thể đem